Chào mừng các bạn đến với kênh Khoa học và Khám phá. Cuộc đua chinh phục sao Hỏa với mong muốn đưa con người lên hành tinh đỏ đang nóng hơn bao giờ hết. Mới đây, một nhóm các nhà nghiên cứu quốc tế kết luận trong một nghiên cứu mới rằng một phi vụ đưa con người lên sao Hỏa sẽ khả thi nếu nó kéo dài không quá 4 năm. Để đưa được con người du hành lên sao Hỏa, điều này yêu cầu các nhà khoa học và kỹ sư phải giải quyết một loạt các trở ngại về công nghệ và an toàn. Một trong số đó là nguy cơ nghiêm trọng do bức xạ hạt từ mặt trời, các ngôi sao xa xôi và các thiên hà gây ra. Trả lời được hai câu hỏi quan trọng sau đây sẽ giúp chúng ta vượt qua rào cản này. 1. Liệu bức xạ hạt có gây ra mối đe dọa quá nghiêm trọng đối với cuộc sống con người trong suốt chuyến đi vòng quanh hành tinh đỏ không? Và 2. Thời điểm nào là tốt nhất để thực hiện sứ mệnh tới sao Hỏa mà có thể giúp bảo vệ các phi hành gia và tàu vũ trụ khỏi bức xạ? Trong một bài báo mới được xuất bản trên tạp chí Space Weather, một nhóm các nhà khoa học vũ trụ quốc tế, bao gồm các nhà nghiên cứu từ Đại học California, Los Angeles, Hoa Kỳ đã trả lời hai câu hỏi đó là không và có. Điều này có nghĩa là con người có thể đi đến và rời khỏi sao Hỏa một cách an toàn, với điều kiện là tàu vũ trụ có đủ sự che chắn và chuyến đi khứ hồi phải ngắn hơn khoảng 4 năm. Về vấn đề thời gian để thực hiện sứ mệnh của con người lên sao Hỏa, các nhà khoa học xác định rằng thời điểm tốt nhất để chuyến bay rời trái đất sẽ là khi chu kỳ hoạt động của mặt trời ở mức cực đại, được gọi là cực đại của mặt trời. Các tính toán của các nhà khoa học chứng minh rằng có thể bảo vệ tàu vũ trụ trên sao Hỏa khỏi các hạt năng lượng nhờ mặt trời, bởi vì trong thời gian cực đại của mặt trời, các hạt nguy hiểm và hạt năng lượng nhất từ các thiên hà xa xôi sẽ bị lệch hướng do hoạt động mặt trời tăng cường. Có thể bạn chưa biết, hệ mặt trời của chúng ta được bao quanh bởi một hàng rào plasma siêu nóng, một bức tường lửa khổng lồ ngăn cách hệ mặt trời với không gian liên sao của vũ trụ bao la. Cùng với ánh sáng, mặt trời phát ra một dòng liên tục các hạt tích điện plasma, hay còn gọi là gió mặt trời. Dòng hạt này trải rộng ra bên ngoài với vận tốc gần 1,5 triệu km/h, tạo ra vùng khí quyển loãng, gọi là nhật quyển, thấm vào toàn bộ hệ mặt trời đến khoảng cách ít nhất 100 đơn vị thiên văn. Và đây chính là môi trường liên hành tinh. Các bão từ trên bề mặt mặt trời như bùng nổ mặt trời, solar flare và sự giải phóng vật chất ở vành nhật hoa gây nhiễu loạn nhật quyển, tạo ra thời tiết không gian. Có vô vàn tia vũ trụ nguy hiểm có nguồn gốc từ bên ngoài hệ mặt trời, và chính nhật quyển là lá chắn bảo vệ một phần cho hệ mặt trời chúng ta. Các từ trường của từng hành tinh cũng ngăn chặn bớt các tia vũ trụ cho bản thân chúng. Mật độ của tia vũ trụ trong môi trường liên hành tinh và cường độ của từ trường mặt trời thay đổi theo thời gian. Do vậy mức độ các tia vũ trụ trong hệ mặt trời cũng thay đổi, mặc dù người ta không biết rõ lượng thay đổi là bao nhiêu vì khả năng quan sát của con người vẫn còn nhiều hạn chế. Nhật quyển có thể được hiểu như là một vùng thời tiết vũ trụ, một không gian có ranh giới riêng biệt, nơi các hạt tích điện, gọi là plasma phát ra từ mặt trời chuyển động với tốc độ siêu âm, và nó có hình dạng giống như một con tàu đi trong không gian liên sao. Cả nhật quyển và không gian liên sao đều chứa đầy plasma, nhưng lớp plasma bên trong nhật quyển thì nóng và loãng, còn lớp ở trong không gian liên sao thì lạnh và đặc hơn. Không gian liên sao còn có các tia vũ trụ, tức các hạt được gia tốc có nguồn gốc từ các vụ nổ siêu tân tinh, supernova. Chính nhờ lớp nhật quyển, nhiều loại khí, bụi và tia vũ trụ nguy hiểm trong không gian liên sao không xâm nhập được vào hệ mặt trời của chúng ta. Tàu Voyager 1 của NASA đã phát hiện rằng nhật quyển giúp bảo vệ trái đất và các hành tinh trong hệ mặt trời khỏi hơn 70% bức xạ từ không gian liên sao. Tác dụng này tương tự như lớp thực quyển của trái đất, bảo vệ chúng ta khỏi nhiều loại bức xạ có hại từ mặt trời. Khi tàu thăm dò Voyager 2 bắt đầu hành trình vào không gian liên sao vào thời điểm cuối năm 2018, nó đã ghi nhận nhiệt độ ở khu vực rìa bao quanh hệ mặt trời cao tới 49.427 độ C. Trên thực tế, khi những con tàu thăm dò trên được phóng đi, các nhà khoa học không thể tính toán vành đai của hệ mặt trời dài đến đâu, và liệu chúng có đủ năng lượng để đi qua giới hạn đó hay không. Do đó, khi Voyager 2 gửi về trái đất một góc nhìn chi tiết nhất về rìa hệ mặt trời của chúng ta, các nhà khoa học tại NASA đã tỏ ra rất ngạc nhiên, bởi họ vốn không nghĩ rằng tàu vẫn còn hoạt động khi đạt đến mốc này. Những chuyến đi tới sao Hỏa có thể mất đến 9 tháng,
bởi khoảng cách từ trái đất đến sao hỏa dao động khoảng 56,3 triệu km đến 400,7 triệu km do quỹ đạo hình elip của các hành tinh. Vì vậy, tùy thuộc vào thời điểm phóng và nhiên liệu sẵn có, một chuyến bay của con người có thể đến sao hỏa và quay trở lại trái đất trong vòng chưa đầy 2 năm. Theo Yuri Fritz, người đứng đầu về vật lý không gian và thời tiết không gian, tại Trung tâm Nghiên cứu Khoa học Địa chất GFG ở Potsdam, Đức cho biết. Nghiên cứu này cho thấy rằng, trong khi bức xạ không gian đặt ra những giới hạn nghiêm ngặt về độ nặng của tàu vũ trụ và thời gian phóng, và nó gây ra những khó khăn về công nghệ cho các sứ mệnh của con người lên sao hỏa, thì một sứ mệnh như vậy là khả thi. Các nhà nghiên cứu đề xuất rằng nên thực hiện một sứ mệnh không quá 4 năm, bởi vì một hành trình dài hơn sẽ khiến các phi hành gia tiếp xúc với lượng bức xạ cao nguy hiểm trong suốt chuyến đi khứ hồi, ngay cả khi giả định rằng họ đi vào thời điểm tương đối an toàn hơn so với những thời điểm khác. Các nhà nghiên cứu cũng cho biết rằng mối nguy hiểm chính đối với một chuyến bay như vậy sẽ là các hạt từ bên ngoài hệ mặt trời của chúng ta. Yuri Fritz và các đồng nghiệp từ Đại học California, Los Angeles, Viện Công nghệ Massachusetts, Viện Khoa học và Công nghệ Skolkovo ở Moscow và GFG Potsdam đã kết hợp các mô hình địa vật lý về bức xạ hạt trong một chu kỳ mặt trời, với các mô hình về cách bức xạ sẽ ảnh hưởng đến các hành khách của con tàu, bao gồm các tác động khác nhau của nó đối với các cơ quan khác nhau của cơ thể người và một con tàu vũ trụ. Mô hình xác định rằng vỏ tàu vũ trụ được làm từ vật liệu tương đối dày có thể giúp bảo vệ phi hành ra khỏi bức xạ, nhưng nếu lớp che chắn quá dày, nó thực sự có thể làm tăng lượng bức xạ thứ cấp mà họ tiếp xúc. Hai loại bức xạ nguy hiểm chính trong không gian là các hạt năng lượng mặt trời và các tia vũ trụ thiên hà. Cường độ của mỗi loại phụ thuộc vào hoạt động của mặt trời. Hoạt động của tia vũ trụ thiên hà thấp nhất trong vòng 6 đến 12 tháng sau đỉnh hoạt động của mặt trời, trong khi cường độ của các hạt năng lượng mặt trời là lớn nhất trong thời gian cực đại của mặt trời. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.